Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay xa pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhận cưới xây truyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay đám pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông nhận cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Mãi bên dàn trầu, mãi sau đôi lửa
chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để yên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chan, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Còn bây giờ thì báo cáo với các cụ là đây là một cái thời điểm đẹp nhất của cuộc đời hai cháu, cho nên là mời hai bà thông gia trao cho nhau cái lễ vật sinh cưới. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác của gia đình hai họ, hôm nay thì cái lý do thì ông đã đại diện cho gia đình nhà trai có ý kiến và tân lễ xin cháu anh về để làm dâu gia đình nhà ông Báu. Thay mặt gia đình này, chúng tôi xin nhận tấm lễ xin dâu của gia đình, sau đó thì xin mời các cháu sẽ làm thủ tục khấn gia tiên và làm các cái thủ tục gia đình. Cũng xin chân thành cảm ơn và kính chúc các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, bạn bè, nam nữ, thanh niên mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc và thành công. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chính là một điều mong muốn của tất cả mọi người, chúc phúc tới hai em. Vâng, trước khi xuất giá về nhà chồng, vâng.
trời có tinh thần ấm mới rất rồi, cũng chỉ để con kìa.
về trên đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay xa pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nam đổ chán chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhận cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chán chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhận cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Xin được thay mặt cho gia đình họ nhà trai và lỡ lời cho chú rể hôm nay, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng mời các phụ âm cụ bà hãy cùng trở vào trong nhà uống nước xuyên cầu. Mời các quý vị khách quý chúng ta cùng trở vào các bàn tiệc sang trọng của gia đình để gia đình chúng tôi được đón tiếp. Và từ đây đến và tay trong tay và
hai tỉnh ban trang phim hạ tụ đỉnh đẹp hai khuôn mặt trả lời với bộ trang phục đẹp rất trọng đấy cũng hơn chia sẻ văn lại cơ tông kiểu anh đã quốc lên sân khấu trung tâm của môi trường cách thưa quân chọn chia sẻ phần mạch cũng như cô dâu Tiểu Anh tại gia đình tôi trong lễ thành hôn buổi chiều ngày hôm nay. Và giờ đây xin chào kính mời cô dâu chú rể Văn Mạnh và Kiều Anh bước lên sân khấu trung tâm của môi trường để cùng ra mắt quý vị đã có mặt trong lễ thành hôn. Hân hoan nồng nhiệt chào mừng thầy quý đã có mặt trong lễ thành hôn, chúc mừng hạnh phúc chú rể Văn Mạnh cô dâu Kiều Anh trong buổi chiều nay tại gia đình của chúng tôi. Thật là muốn nói từ phía gia đình cũng như ban tổ chức hân hoan từ quý chúc sức khỏe hạnh phúc lời chào trân trọng nhất. Thưa quý vị, khách quý thân mến, và giờ đây sân khấu chính của lễ thành hôn chúc mừng hạnh phúc cho cặp đôi chú rể là đôi anh ương Văn Mạnh và Kiều Anh. Thưa quý vị, để ra mắt cũng như cảm ơn các quý vị có mặt trong lễ thành hôn ngày hôm nay, xin chào kính mời cô dâu chú rể hai bạn sẽ cùng hân hoan cú chào toàn thể quý vị khách quý xin mời. Ngày thành hôn dành tặng cho cô dâu và chú rể. Thưa quý vị, để cùng minh chứng cho tình yêu hạnh phúc, tình nghĩa vợ chồng bắt đầu từ ngày hôm nay, các bạn trẻ Văn Mạnh và Kiều Anh sẽ cùng trao nhau vòng nhẫn cưới yêu thương, kỷ vật vô giá của tình yêu và hạnh phúc. Xin mời hai bạn chúng ta hãy cùng trao nhau vòng nhẫn cưới yêu thương để cùng minh chứng cho tình nghĩa vợ chồng bắt đầu từ ngày hôm nay. Thưa quý vị, đôi bên trước này thắm được chầu cao, ta trao cho nhau để bên nhau trọn đời. Bắt đầu từ ngày hôm nay, Văn Mạnh và Kiều Anh sẽ nguyện cuộc đời này cùng nhau chia ngọt sẻ bùi, cùng nhau vun đắp một gia đình hạnh phúc, một tương lai vô cùng tươi sáng. Thưa quý vị, đôi bên như vậy là nhẫn cưới đã trao tay bắt đầu từ ngày hôm nay. Văn Mạnh và Kiều Anh chính thức đền nghĩa vợ chồng rồi ạ. Vỗ tay đồng nghiệp có được không ạ? Thưa quý vị thân mến, và bắt đầu từ ngày hôm nay họ đã chính thức đền nghĩa vợ chồng, và giờ đây hãy cùng minh chứng cho tình yêu say đắm, tình nghĩa vợ chồng bắt đầu từ ngày hôm nay. Chúng ta hãy cùng cảm nhận tình yêu của họ qua nụ hôn thật ngọt ngào, có phải không ạ? Và xin mời nụ hôn của chú rể Văn Mạnh và cô dâu Kiều Anh, xin mời vỗ tay quý vị ơi thật lớn lên đi ạ. Xin được chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ Văn Mạnh và Kiều Anh, và giờ đây tay trong tay vai kể vai, cô dâu chú rể của chúng ta cùng tiến tới thắp bánh nguyên đường. Thưa quý vị thân mến, chúng ta đang đến với những giây phút ngọt ngào nhất trong lễ thành hôn dành tặng cho cô dâu chú rể Văn Mạnh và Kiều Anh. Tay trong tay, vai để vai, hai mái đầu chạm lại, các bạn trẻ Văn Mạnh và Kiều Anh đang thay bánh nguyên đường mừng ngày thành hôn. Xin chào kính mời cô dâu chú rể Văn Mạnh và Kiều Anh hai bạn tiếp tục tiến tới tháp ly hạnh phúc. Thưa quý vị thân mến, và bây giờ chúng ta cùng đến với lễ khai diều uyên ương mừng ngày thành hôn của chú rể Văn Mạnh và cô dâu Kiều Anh.
em như một chén rượu đầy, anh xin uống cạn mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Đó chính là tình yêu, là hạnh phúc đời đời gắn bó. Và quý vị đã có mặt trong lễ tình hôn, cùng dành tặng cho đôi bạn trẻ Phan Mạnh và Kiều Anh. Mến và giờ đây hình ảnh tuyệt vời nhất trong lễ thành hôn đó chính là ly rượu ra môi kết hợp minh chứng cho tình yêu, tình nghĩa vợ chồng của đôi trẻ, đôi bạn trẻ Văn Mạnh và Kiều Anh. Hai bạn chúng ta hãy cùng nâng ly rượu của mình lên đây ạ, và cùng quay trở lại và ra phía dưới sân khấu. Thưa quý vị thân mến, và chúng ta hãy cùng đồng nhiên một tận lớn tiền để cùng chúc cho đôi bạn trẻ Văn Mạnh và Kiều Anh của chúng ta trăm năm tình viên mãn, tăng đầu nghĩa phu thê qua ly rượu ra môi kết hợp. Xin mời. Chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Thưa quý vị thân mến, và ngay giờ phút này để cùng cảm ơn quý vị đã có mặt trong lễ tình hôn của chiều ngày hôm nay, dọc kính mời cô dâu chú rể hai bạn Văn Mạnh và Kiều Anh bước xuống từng bàn tiệc trà để cùng nhận lấy những lời chúc tốt đẹp nhất, cũng như cảm ơn quý vị đã có mặt trong buổi chiều ngày hôm nay. Trân trọng kính mời. Thưa quý vị, các quý thân mến, quý vị đang tham dự lễ tình hôn, chúc mừng hạnh phúc chú rể Văn Mạnh, cô dâu Kiều Anh và gia đình nhà trai chúng tôi trong buổi chiều ngày hôm nay. Và xin chuyển lời từ phía gia đình cũng như ban tổ chức, xin được cảm ơn quý vị đã dành thời gian và ngọc đến với gia đình chung vui và chúc phúc cho cô dâu chú rể. Chúng tôi xin chúc quý vị sẽ có nhiều sức khỏe, hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Thưa quý vị thân mến, đúng là dừng tên. Để chúc mừng hai họ và chúc mừng hạnh phúc của hai em, tôi xin được hát bài.
bài Đi tìm câu hát Lý thương nhau. Thank you.
yêu thế thế. Xin chào đến với chương trình Tiếng Vi, xin được gửi tới tất cả quý vị bài hát của mang tên Về Quê. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trời mau, nơi bền lâu là nơi đứng sau. Vâng ạ, xin chào quý vị khán giả, vỗ tay hơi nhỏ và không phải thật lớn lên đây các bạn. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Thưa quý vị thân mến, và một hát này tiếp theo là giải tỏa cho quý vị trong ngày lễ tình hôn chúc mừng hồng chúc chú rể Văn Mạnh và cô dâu Tú Anh trong buổi sáng hôm nay tại doanh nhà trai của chúng tôi, với một sáng tác của nhạc sĩ Trần Tiến Thanh được mang tên Lâu Đài Tình Ái, và quý vị chúng ta sẽ cùng nghe. Muốn làm vua đồng trước thì phải cùng mà này như là thanh niên đấy nhỉ, đẹp thế này. Anh sẽ vì em làm thôi. Anh sẽ gọi cái lâu đợi chiều một đêm chia trai tôi, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đôi hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao làm vương miền xa, khăn lễ đăng quang vũ trụ trong. Đóng xa quyền quý, đẹp nụ cười quân hương vừa đi. Thì lâu đài mang tên tình ái, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó, chắc không có trên trần gian. Anh đưa em vào bằng tiếng hát trong ngôi cánh hiên thời. Em ơi lâu đài tình ái đó, sáng trong ánh kinh cầu xa. Cho nên cho dù ngàn năm qua, còn vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lâu hoa bằng thơ tình ái, trong mắt anh xanh đến tận muôn đời. Chỉ tình chưa rơi, đi vào tôi. Cho nên cho dù ngàn năm qua, còn vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lâu hoa bằng thơ tình ai.
em sang đến tận nơi tình mình chưa nhiều vui, lời hẹn đầu chưa đi vào tới, lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Chuyện tình mình chưa nhiều vui, lời hẹn đầu chưa đi vào tới, lâu đài mang tên tình ai. Xin được cảm ơn quý vị hôm nay sẽ tặng cho cô dâu chú rể và bạn của Kiều Anh đến từ tỉnh Bắc Giang. Xin chào mừng giọng ca của cô Thúy Hoàng sẽ tặng cho quý vị những ca khúc thật là hay. Chúng ta hãy cùng tỉnh thức ngay sau đây. Quý vị khán giả vỗ tay nồng nhiệt được không ạ? Xin được cảm ơn giọng ca của Thúy Lành rất nhiều đến từ quê hương Bắc Giang, một giọng ca rất là ngọt ngào và thể hiện rất thành công bài hát Không Hát Sông Quê. Và vào trong lễ tình hôn ngày hôm nay, chúc phúc cho cô dâu và chú rể. Thưa quý vị thân mến, và bây giờ xin chào mừng lên sân khấu giọng ca bạn Thái là bạn của chú rể bước lên sân khấu của chúng ta và thể hiện bài hát thật là hay nhất để cùng chúc mừng hạnh phúc trong năm cho chú rể Văn Mạnh và Kiều Anh. Xin chào mừng giọng ca của bạn Thái. Đầu tiên cho phép trong việc cảm ơn các cụ công các bà cô dì chú bác và anh chị em thân nhân bạn chú rể con dâu và chú sức khỏe và chào trân trọng nhất ạ.
Trong ngày vui của hai bạn ngày hôm nay thì xin gửi tới hai bạn ca khúc được mang tên Câu Chuyện Nhỏ Của Tôi. Vâng ạ, xin cảm ơn anh đã có một nhạc phẩm được mang tên Giận Và Thương và được cùng song ca cùng với ca sĩ Trần Huy trong nhạc phẩm này. Và vâng, xin chào mừng giọng ca của anh với ca khúc Giận Và Thương ạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Vâng, và để tiếp nối chương trình thì Tường Vi xin được mời Quang Thắng và Thúy Lành ạ lên sân khấu để hát bài Tình Ta Biển Bạc Cồn Xanh ạ. Mạnh ơi, Mạnh ơi, chào anh vào cái đã. Chào vâng, và trong lúc chờ đợi chú Quang Thắng quay về sân khấu thì Tường Vi xin được gửi tới toàn thể quý vị bài hát được mang tên Ví Giọng Giận Mà Thương. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mật ước thì em là để thương. Dần thì dần mà thương thì thương, dần thì dần mà thương thì thương. Anh trai đường thì em không chịu nổi, anh yêu ơi xin đừng có giận vội mà chưa tiến ra. Dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi, yes, chúng ta.